khởi nguồn huyền thoại biển cả. Sinh ra từ bọt biển và cùng làn sóng, nữ thần Aphrodite mang đến tình yêu và hạnh phúc. Cùng sống lại cảm xúc của đại dương, hiện thân trên chính hòn đảo Lan Châu như một phép lạ kỳ diệu, khởi sinh vạn vật tự nhiên. Nơi vẫn gìn giữ nét nguyên sơ thiên nhiên ban tặng, nơi sóng biển cùng hòa nhịp trên bản giao hưởng của đại dương, nơi bắt đầu những cảm xúc thiêng liêng và mang đến những trải nghiệm sống như thần thoại. Và trong những khoảnh khắc ấy, ranh giới giữa hiện thực và huyền thoại được xóa nhòa. Nâng tầm trải nghiệm nhờ không gian sống trong mơ, Golden Green Resort and Hotel, viên ngọc duy nhất còn lại bên vịnh Lan Châu, sở hữu bãi biển dài hơn 1 km, tổng diện tích đất gần 10 hectare phía bắc đảo Lan Châu, với kiến trúc địa trung hải sang trọng, mang lại vẻ đẹp ngỡ ngàng cùng những căn bungalow, villas kiểu mẫu, condotel tiện nghi. Golden Green Resort and Hotel mang đến không gian thoải mái, hòa hợp cùng thiên nhiên. Nằm trong tổ hợp nghỉ dưỡng 5 sao đặc cấp bên bờ biển, Golden Pearl, phân khu sầm uất và màu sắc nhất dự án, thiết kế 100% biệt thự view biển độc nhất vô nhị, cảnh quan đậm chất địa trung hải. Golden Green Resort and Hotel mang đến âm hưởng của nắng gió và đại dương. Golden Miracle, phân khu phép màu, cảm xúc tích cực được tái tạo và cân bằng. Được đắm mình ở một nơi an nhiên, tái tạo năng lượng cuộc sống, cho những giây phút tận hưởng, khởi nguồn cuộc sống. Huyền thoại tạo nên những huyền thoại. Golden Venus Hotel, Venus Twin Place, thiết kế nội thất địa trung hải sang trọng với hướng nhìn ra biển, mở tầm mắt ngắm nhìn trọn cả đất trời, gắn kết từng mảnh ghép tinh hoa, đánh thức mọi giác quan với trải nghiệm tiện ích đẳng cấp 5 sao vô cùng mới mẻ, mang đến những cảm xúc trọn vẹn nhất. Golden Green Resort and Hotel, điểm đến huyền thoại, chạm từng khoảnh khắc.